Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, từ xưa đến nay mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu hay con rể với bố mẹ vợ luôn là đề tài phức tạp và nhạy cảm. Người ta vẫn thường nói nhà nào cũng có nỗi khổ riêng. Trong cuộc sống dù là mẹ chồng nàng dâu hay bố vợ con rể thì thường không có mâu thuẫn gì quá lớn, chủ yếu chỉ là những va chạm nhỏ nhặt trong lời ăn tiếng nói, tích tụ lâu ngày sẽ hình thành sự bất mãn và mâu thuẫn. Kiểu quan hệ nửa đường lắm họ không cùng huyết thống này rất dễ rạn nứt. Dù có bỏ ra bao nhiêu tâm sức vun vén thì cũng có thể tan vỡ chỉ vì một số câu nói vô ý. Nếu không xử lý tốt các mối quan hệ này, người vợ người chồng ở giữa sẽ rất khó xử khi phải đứng giữa hai bên người thân của mình. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện có tựa đề Đau lòng vì con dâu. Buổi chiều trời se lạnh, những cơn gió heo may đầu đông thổi qua hiên nhà. Tôi ngồi lặng lẽ trong căn bếp nhỏ, ánh sáng nhạt nhòa hắt qua khung cửa sổ mờ bụi. Trên bàn chén trà đã nguội lạnh từ lâu, mà lòng tôi còn lạnh hơn thế. Hôm qua tôi và con dâu đã có một trận cãi nhau to. Chưa bao giờ trong đời tôi cảm thấy đau đớn và tuyệt vọng đến vậy. Lời nói của nó như từng nhát dao cứa vào tim, khiến tôi không thể thở nổi. Lần đầu tiên sau nhiều năm chịu đựng, tôi không thể nín nhịn thêm được nữa. Tôi đã nói với con dâu: "Con này, mẹ giúp con chăm sóc cháu suốt 7 năm trời. Mọi việc từ ăn uống đến vệ sinh cho cháu đều một tay mẹ chăm lo. Mẹ còn dùng tiền lương hưu của mình để trang trải sinh hoạt phí, giảm bớt gánh nặng cho các con. Vậy mà con chẳng hề biết ơn." Không ngờ con dâu nghe xong lại lạnh lùng đáp: "Con trai với con gái của con là cháu nội của mẹ. Chúng nó đâu có mang họ của con. Tại sao con phải biết ơn mẹ? Mẹ làm những việc đó không phải là điều đương nhiên hay sao?" Tôi sững người, tức giận đến mức giọng run run. "Theo lời con nói, mẹ phải cam chịu, khổ cực, không một lời oán trách hay sao? Tất cả những gì mẹ làm trong mắt con chẳng đáng một xu đúng không?" Con dâu lớn tiếng đáp lại, giọng điệu đầy thách thức: "Đúng vậy, nhà nào mà ông bà không giúp con cái chăm cháu cơ chứ? Có gì mà mẹ phải kể công?" Tôi phẫn nộ gần như không còn giữ nổi bình tĩnh. "Được, cứ cho là trông cháu là điều phải làm, nhưng việc mẹ dùng tiền lương hưu của mình để mua sắm, phụ giúp chi tiêu trong nhà, chẳng lẽ đó cũng là điều bắt buộc?" Con dâu nhìn tôi, nói với vẻ thản nhiên: "Tiền hưu của mẹ chả có là bao nhiêu, giữ lại cho mình thì mẹ cũng có tiêu gì đâu. Tiền tiêu cho cháu chẳng phải là hợp lý quá rồi sao?" Nghe những lời con dâu nói, lòng tôi như bị tạt một gáo nước lạnh, từ đầu đến chân đều lạnh buốt. 7 năm qua, bao công sức tôi bỏ ra như một cuốn phim tua đi tua lại trong đầu. Những đêm dài mất ngủ, những ngày tháng lo lắng cho cháu, tất cả dường như chẳng còn nghĩa lý gì trong mắt con dâu. Tôi nhớ lại những lần cháu bị sốt giữa đêm, từng cơn sốt khiến cháu quấy khóc không ngừng. Mỗi lần như thế, tôi đều tự mình ôm cháu đi viện, đăng ký, trả tiền thuốc, lấy thuốc. Bận rộn không ngừng nghỉ, cả đêm tôi chẳng chợp mắt được tí nào. Nhưng sáng hôm sau, tôi vẫn phải gắng gượng chăm sóc cháu, để con trai và con dâu yên tâm đi làm. Tôi làm tất cả những việc đó vì tình yêu thương dành cho cháu, vì mong muốn các con có thể ổn định công việc, không phải lo lắng cho con cái. Hàng ngày tôi dậy từ rất sớm, chuẩn bị bữa sáng cho cháu, dỗ dành cháu ăn xong rồi đưa cháu đi học. Nhìn thấy các cháu vui vẻ đến trường, tôi mới cảm thấy lòng nhẹ nhõm. Nhưng đâu chỉ có vậy, tôi còn phải vội vã ra chợ mua thức ăn, rồi về nhà dọn dẹp, giặt giũ, cơm nước. Công việc cứ liên tục như thế, không lúc nào ngơi nghỉ. Tôi còn nhớ vào một năm mùa đông, trời lạnh cắt da cắt thịt, gió thổi rít qua những khe cửa, khiến ai nấy đều phải co ro trong lớp áo dày cộm. Cháu tôi như mọi đứa trẻ khác cũng ao ước có một chiếc áo khoác lông vũ thật đẹp để mặc đến trường. Tôi nghe cháu thủ thỉ với mẹ về chiếc áo mà cháu nhìn thấy trong cửa hàng, nhưng con dâu của tôi chỉ lắc đầu chê đắt, không muốn mua. Nhìn ánh mắt buồn bã và thất vọng của cháu,
lòng tôi không khỏi xót xa. Cháu còn nhỏ, đâu biết rằng những ước muốn ấy có thể là quá xa xỉ với điều kiện của gia đình. Không suy nghĩ gì thêm, tôi đã quyết định dùng tiền lương hưu ít ỏi của mình để mua cho cháu chiếc áo ấy. Khi cầm chiếc áo trong tay, tôi thấy lòng mình rộn ràng, tưởng tượng đến nụ cười rạng rỡ của cháu khi khoác lên mình chiếc áo mới. Và đúng như tôi nghĩ, khi cháu nhận được áo, đôi mắt cháu sáng lên, khuôn mặt rạng ngời hạnh phúc. Nhìn cháu vui mừng khoác chiếc áo mới, tôi thấy lòng mình ấm áp hơn cả cái lạnh giá của mùa đông. Cái cảm giác ấy chỉ có tình yêu thương dành cho cháu mới có thể mang lại. Cháu tôi có sức khỏe không tốt nên tôi rất chú trọng chăm sóc đến dinh dưỡng của cháu. Có thời gian rảnh, tôi lại tìm hiểu các công thức nấu ăn, đổi món liên tục để cháu được bồi bổ. Dù bản thân mệt mỏi, đau lưng, nhức vai, tôi cũng chưa bao giờ than phiền nửa lời. Mỗi lần nhìn cháu ăn ngon miệng, tôi cảm thấy mọi cố gắng của mình đều xứng đáng. Vậy mà giờ đây, sự tận tâm của tôi lại đổi lấy những lời trách móc vô tình từ con dâu. Điều khiến tôi càng đau lòng hơn là con trai tôi cũng không ngần ngại đứng về phía vợ nó trong cuộc tranh cãi này. Khi tôi quay sang nhìn con, mong nhận lại được một lời an ủi, thì con trai tôi chỉ nhẹ nhàng nói: "Thôi, mẹ đừng để ý quá, tính vợ con trước này đều như vậy mà." Câu nói nhẹ nhàng ấy làm sao có thể xoa dịu nỗi đau trong lòng tôi. Chẳng lẽ già rồi thì đáng bị ghẻ lạnh sao? Tôi đã cống hiến cho gia đình này nhiều như vậy, hy sinh nhiều như vậy để rồi nhận lại kết cục như thế này. Tôi cảm thấy thực sự vô cùng tuyệt vọng và lạnh lẽo. Tôi nhớ lại những ngày đầu khi con trai tôi đưa con dâu về ra mắt gia đình. Khi ấy con dâu còn rất trẻ, là một cô gái xinh xắn và nhanh nhẹn. Tôi đã vui mừng biết bao khi thấy con trai tìm được một người bạn đời tốt. Ngày hai đứa cưới nhau, tôi đã tự tay chuẩn bị từng chi tiết cho lễ cưới, từ việc đặt tiệc, chọn hoa đến mời khách. Tôi chỉ mong con trai và con dâu có một cuộc sống hạnh phúc, viên mãn. Những năm đầu con dâu đối xử với tôi cũng khá tốt. Mỗi lần đi làm về, con đều hỏi han sức khỏe của tôi, đôi khi còn mua cho tôi một chút quà nhỏ. Tôi nghĩ mình đã tìm được một người con dâu biết điều, yêu thương gia đình nhà chồng. Nhưng rồi khi đứa cháu đầu lòng ra đời, mọi thứ dần thay đổi. Con dâu bắt đầu có những lời nói khó chịu, đôi khi còn tỏ ra bực bội mỗi khi tôi góp ý về việc chăm sóc cháu. Tôi biết mình không phải là mẹ ruột của con dâu, nên tôi luôn cố gắng giữ khoảng cách, không can thiệp quá sâu vào cuộc sống của các con. Nhưng khi thấy các cháu còn nhỏ, sức khỏe lại không được tốt, tôi không thể không lo lắng. Tôi chỉ muốn giúp đỡ các con chăm sóc cháu, để con trai và con dâu yên tâm làm việc. Vậy mà sự quan tâm của tôi lại bị hiểu lầm, bị cho là xen vào chuyện riêng của các con. Có lần cháu bị ho cả tuần không khỏi, tôi lo lắng khuyên con dâu đưa đi khám bác sĩ. Con dâu không những không nghe, còn lớn tiếng nói tôi đừng xen vào chuyện của vợ chồng nó. Tôi lặng người, không biết nói gì hơn, chỉ biết quay đi giấu những giọt nước mắt. Tôi tự nhủ với lòng mình rằng sẽ cố gắng nhẫn nhịn, chỉ cần các con vui vẻ là đủ. Nhưng rồi càng nhẫn nhịn, con dâu càng tỏ ra xem thường tôi hơn. Cô ấy không ngần ngại nói những lời khiến tôi đau lòng. Mỗi khi tôi góp ý điều gì, con dâu lại bảo tôi lạc hậu, không biết điều. Tôi biết mình già rồi, kiến thức không còn phù hợp với thời đại, nhưng tôi chỉ mong các con hiểu rằng những gì tôi nói đều xuất phát từ tình yêu thương và lo lắng cho gia đình. Tôi đã từng nghĩ rằng chỉ cần mình cố gắng hết sức, rồi một ngày con dâu sẽ hiểu và trân trọng những gì tôi đã làm. Nhưng giờ đây, khi nghe những lời lạnh lùng từ con dâu, tôi mới nhận ra rằng có lẽ những hy sinh của mình chưa bao giờ được ghi nhận. Tôi cảm thấy mệt mỏi và chán nản, không biết mình còn có thể tiếp tục chịu đựng được bao lâu. Đêm đó sau khi cãi nhau với con dâu, tôi nằm trên giường mà không sao ngủ được. Mắt tôi mở trừng trừng nhìn lên trần nhà, nước mắt cứ thế trào ra. Tôi tự hỏi mình đã làm gì sai, tại sao lại nhận lại những lời lẽ cay nghiệt đến như vậy. Tôi đã sống hết lòng vì gia đình, tại sao giờ đây
lại bị đối xử như một người thừa thãi. Sáng hôm sau tôi dậy sớm như thường lệ, chuẩn bị bữa sáng cho cả nhà. Con dâu vẫn giữ thái độ lạnh lùng, không thèm nhìn tôi một lần. Con trai tôi cũng không nói gì, chỉ ngồi ăn qua loa rồi vội vàng đi làm. Căn nhà trở nên im lặng đến ngột ngạt, chỉ còn lại tiếng bát đũa va chạm vào nhau. Cháu tôi vẫn còn ngủ say, khuôn mặt thơ ngây của cháu làm lòng tôi trùng xuống. Tôi biết mình phải mạnh mẽ, vì cháu không thể để cháu thấy bà buồn. Trưa hôm đó con dâu lại đưa cháu đến lớp học thêm mà không hề nói với tôi một lời. Tôi ngồi ở nhà nhìn chiếc bàn ăn trống trơn, cảm giác cô đơn tràn ngập. Tôi nhớ những ngày còn trẻ, khi con trai còn nhỏ, tôi cũng từng một mình vất vả chăm con. Nhưng khi đó tôi vẫn cảm thấy ấm lòng vì biết rằng mình đang hy sinh cho con cái, cho gia đình. Giờ đây cảm giác đó dường như đã mất đi, tôi chỉ còn lại sự lạnh lẽo và tuyệt vọng. Chiều tối khi con dâu đi làm về, vừa bước vào nhà, nó đã nói lớn: "Mẹ, sao để nhà cửa bừa bộn như thế này? Con vừa đưa bạn về nhà mà nhà cửa như thế này thì còn ra thể thống gì nữa?" Tôi ngẩng đầu lên nhìn quanh nhà. Tôi đã lau dọn từ sáng, nhưng có lẽ vì bận rộn nấu nướng mà chưa kịp sắp xếp lại một số thứ. Tôi bảo: Mẹ đang dở tay một tí mẹ dọn nốt. Nhưng nó chỉ lừa một cái rồi quay đi vào phòng. Bữa tối hôm đó không khí trong nhà càng thêm nặng nề. Tôi ngồi bên mâm cơm nhưng chẳng thể nuốt nổi một miếng. Con trai tôi về nhà muộn, nhìn thấy mẹ và vợ đang lặng im, anh cũng không nói gì, chỉ thở dài. Tôi không trách con trai, có lẽ nó đang bị kẹt giữa hai bên, nhưng sự thờ ơ của nó khiến lòng tôi như bị ai cắt ra từng mảnh. Đêm đó ngồi bên cửa sổ, nhìn ra ngoài màn đêm, gió lạnh ùa vào khiến đôi vai tôi run lên. Tôi nhớ lại những ngày tháng còn trẻ, khi tôi còn sức khỏe, còn có thể làm mọi thứ cho gia đình. Tôi nhớ những lần thức trắng đêm để chăm con ốm, những ngày mưa gió vẫn cặm cụi ngoài đồng để kiếm từng bát gạo cho con ăn học. Vậy mà giờ đây, khi tôi đã già, tất cả những gì tôi nhận lại chỉ là sự lạnh lùng và vô tâm. Sáng sớm hôm sau tôi quyết định đi ra ngoài dạo một mình. Tôi ghé qua nhà bà Tâm, người bạn già cùng xóm. Bà Tâm nhìn thấy tôi liền kéo vào nhà, hỏi han đủ thứ chuyện. Tôi kể với bà về những gì đã xảy ra, về những nỗi lòng mà tôi không thể nói ra với ai trong gia đình. Bà Tâm nghe xong thở dài, rồi nắm lấy tay tôi. "Thôi bà, chúng nó còn trẻ, chưa hiểu được lòng người già như mình đâu. Bà cứ mạnh mẽ lên, sống cho chính mình, chứ không phải sống chỉ vì nhìn mặt con cái." Nghe lời bà Tâm, tôi cũng thấy lòng nhẹ đi phần nào. Có lẽ tôi đã quá phụ thuộc vào việc hy sinh cho con cháu mà quên mất rằng mình cũng cần phải sống cho bản thân mình. Tôi trở về nhà quyết định từ nay sẽ không còn quá bận tâm đến những lời nói cay nghiệt của con dâu nữa. Tôi sẽ sống cho mình, chăm sóc bản thân, yêu thương cháu theo cách mà tôi muốn. Nhưng những sự thay đổi của tôi dường như lại không được con dâu và con trai chấp nhận. Nó tỏ ra khó chịu khi thấy tôi không còn làm tất cả mọi việc như trước. Nó bắt đầu nói bóng gió rằng tôi đang lười biếng, không còn giúp đỡ được gì cho gia đình. Con trai tôi thì chỉ im lặng, không bênh vực mẹ, cũng không trách vợ. Lòng tôi đau nhói, nhưng cố gắng để không lộ ra. Tôi không muốn khóc trước mặt các con, không muốn chúng thấy tôi yếu đuối. Một buổi chiều khi tôi đang ngồi đọc sách, con dâu bước vào với gương mặt hầm hầm. Nó nhìn thấy tôi một lúc rồi lên tiếng: "Mẹ ở nhà rảnh rỗi thì giúp con dọn dẹp, quét cái nhà quét cửa. Con thì đầu tắt mặt tối, bao nhiêu là việc." Tôi cố giữ bình tĩnh, không muốn tranh cãi gì thêm. Nhưng từng lời nói của con dâu như mũi dao xoáy sâu vào lòng, khiến tôi đau nhói. Tôi khẽ thở dài, mắt nhìn xuống, cảm giác bất lực, cay đắng lại tràn về, lặng lẽ nuốt tủi thân vào trong. Trước đây tôi đã từng giúp đỡ các công việc đó ngày nào tôi cũng làm, nhưng cũng không nhận được sự vừa lòng. Giờ đây tôi chỉ muốn nghỉ ngơi, thì nó lại nói này nói nọ.
Cuộc sống của tôi ngày qua ngày trôi qua trong sự cô đơn và lạnh lẽo. Dù tôi cố gắng sống cho bản thân, nhưng những lời nói của con dâu vẫn cứ như những nhát dao cắt vào lòng. Tôi biết mình không còn trẻ nữa, không thể làm mọi thứ như trước được, nhưng tôi chỉ mong các con hiểu và trân trọng những gì tôi đã làm cho gia đình này. Đêm đó nằm trên giường, tôi tự hỏi liệu có bao giờ các con hiểu được những hy sinh của mẹ không? Nước mắt lại lăn dài trên má, lòng tôi lạnh buốt. Tôi đã hy sinh cả cuộc đời cho gia đình, cho con cái. Nhưng giờ đây, khi tôi cần sự yêu thương và an ủi, tất cả những gì tôi nhận lại được chỉ là sự vô tâm và lạnh lùng. Quý vị thân mến, từ xưa đến nay, mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu hay con rể với bố mẹ vợ luôn là đề tài phức tạp và nhạy cảm. Người ta vẫn thường nói, nhà nào cũng có nỗi khổ riêng. Trong cuộc sống, dù là mẹ chồng nàng dâu hay bố vợ con rể thì thường không có mâu thuẫn gì quá lớn, chủ yếu chỉ là những va chạm nhỏ nhặt trong lời ăn tiếng nói, tích tụ lâu ngày sẽ hình thành sự bất mãn và mâu thuẫn. Kiểu quan hệ nửa đường lắm họ không cùng huyết thống này rất dễ rạn nứt, dù có bỏ ra bao nhiêu tâm sức vun vén thì cũng có thể tan vỡ chỉ vì một số câu nói vô ý. Nếu không xử lý tốt các mối quan hệ này, người vợ người chồng ở giữa sẽ rất khó xử khi phải đứng giữa hai bên người thân của mình. Đúng như Khổng Tử đã từng nói, lễ chi dụng hòa vi quý, có nghĩa là dùng lễ nghĩa để giữ hòa khí. Thực tế, chìa khóa để duy trì mối quan hệ này là khi hai bên phải biết kiềm chế, cân bằng, tôn trọng lẫn nhau. Người xưa cũng có câu xa thương gần thường, giữ khoảng cách vừa phải sẽ giúp giảm thiểu xung đột, gia tăng hòa thuận. Không phải lúc nào cũng nhún nhường hay làm căng, mà phải tìm ra phương pháp để giải quyết vấn đề một cách đúng đắn. Vậy khi con dâu con rể không tôn trọng, đừng vội vàng to tiếng hay cố gắng lấy lòng, chỉ cần làm 4 điều sau đây là đủ. Thứ nhất, không ở gần. Trong mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu hay bố vợ con rể, ngay từ đầu phải xác định vị trí của mình, nhìn nhận rõ ràng mối quan hệ của hai bên. Mẹ chồng đừng mong muốn con dâu sẽ chăm sóc mình như con gái ruột. Bố mẹ vợ cũng đừng mong muốn con rể trở thành chỗ dựa cho mình như con trai. Hãy giữ khoảng cách vừa phải, đối xử lịch sự, tôn trọng lẫn nhau. Mỗi người tự lo cho cuộc sống của mình, không can thiệp vào cuộc sống riêng tư của nhau. Khi gặp chuyện, hai bên cố gắng hỗ trợ lẫn nhau mới là cách tốt nhất để giữ gìn mối quan hệ tốt đẹp. Con cái có thời gian thì về nhà thăm bố mẹ. Bố mẹ có điều kiện thì có thể giúp đỡ con cái trong việc chăm sóc cháu, hỗ trợ kinh tế khi con cái có việc lớn. Trước tiên hãy chăm sóc tốt cho bản thân, sau đó mới tính đến chuyện giúp đỡ gia đình nhỏ của con cái. Hai bên không xâm phạm đời tư của nhau, nhưng vẫn quan tâm, đùm bọc lẫn nhau. Đó mới là một gia đình hạnh phúc. Nếu như mâu thuẫn xảy ra, đã cố gắng hàn gắn nhưng không thành, vậy thì hãy buông bỏ. Đừng cố chấp hay suy diễn lung tung. Hãy sống tốt cuộc sống của mình, chăm sóc bản thân thật tốt. Khi nào cần giúp đỡ thì hãy giúp đỡ, không thì thôi, đừng làm phiền đối phương. Mắt không thấy thì tim không đau, ít nhìn thấy sẽ ít phiền não hơn. Giữ khoảng cách chính là cách tốt nhất để chung sống hòa thuận. Chỉ cần mối quan hệ vợ chồng của con cái vẫn còn thì chắc chắn sẽ có ngày sóng êm gió lặng, rồi mọi chuyện sẽ êm đẹp. Thứ hai, không áp đặt. Ở các khu chung cư, người ta thường bắt gặp hình ảnh những người già than phiền về con dâu, con rể khi họ giúp trông cháu. Họ phàn nàn con dâu vô lý, hống hách, rồi chê con dâu lười biếng, không biết trông con, không dọn dẹp nhà cửa. Hơn nữa họ thường xuyên cãi vã, mát nhau chỉ vì bất đồng quan điểm trong cách nuôi dạy con cái. Sau mỗi lần đó, người già thường tức giận đến mức ăn không ngon, ngủ không yên.
Cũng có người suy nghĩ thoáng hơn, họ hiểu rằng thêm một chuyện không bằng bớt đi một chuyện, nên chọn cách không can thiệp vào cuộc sống của con cái. Con dâu muốn nấu món gì cho cháu ăn thì cứ nấu, muốn mặc quần áo gì cho cháu thì cứ mặc. Mọi việc đều nghe theo sự sắp xếp của con dâu, bản thân mình chỉ là người thực hiện, không quyết định, không tranh giành. Mệt thì nghỉ ngơi, nhà cửa bừa bộn thì dọn dẹp, mệt quá thì thôi. Làm như vậy con dâu cũng chẳng thể nói gì, càng khó mà cãi nhau được. Mọi việc đều tôn trọng lẫn nhau, không tranh cãi, cố gắng giữ im lặng. Mọi chuyện rồi sẽ êm đẹp. Bản thân thì cũng không phải bực tức, lại được tiếng là người mẹ chồng tốt. Bạn đã cố gắng hết sức, làm tròn trách nhiệm của mình. Con dâu cũng nhìn thấy và ghi nhận trong lòng. Đến lúc về già dần dần con sẽ hiểu ra, lúc đó mối quan hệ tự khắc sẽ hòa hợp. Còn nếu bạn cứ thường xuyên tranh cãi với con dâu, con rể, mâu thuẫn ngày càng nhiều, đến lúc về già chắc chắn sẽ chẳng còn chút tình nghĩa gì nữa. 3. Không nói xấu. Có một cụ bà sống ở khu chung cư vì bất mãn với con rể, nên thường xuyên than thở với mọi người rằng con rể vô dụng, lười biếng, không biết lo toan cho gia đình. Nào ngờ đâu chuyện đến tai con rể và họ hàng bên nhà thông gia. Trong một bữa cơm gia đình, họ hàng bên nhà con rể cố tình nói xoáy mỉa mai bà cụ, khiến cụ rất ấm ức. Kết quả là cụ bà và con rể cãi nhau một trận nảy lửa ngay tại bàn ăn. Cuối cùng hai bên gia đình đều không vui vẻ. Con gái cụ cũng vì thế mà mất mặt với nhà chồng. Con rể lại càng thêm ấn tượng xấu về mẹ vợ. Từ đó về sau hầu như lần nào con gái cụ bà cũng chỉ dẫn cháu về nhà nội, còn bản thân rất ít khi qua lại bên nhà mẹ đẻ. Hai bên gia đình trở nên xa cách, ít khi tụ tập ăn uống, thậm chí đến Tết nhất cũng không còn qua lại với nhau. Việc mang chuyện nhà mình ra ngoài nói xấu là sai lầm mà rất nhiều người già mắc phải. Có thể trong lòng họ rất khổ tâm, muốn tìm một người để trút bầu tâm sự than vãn, nhưng họ không biết rằng có rất nhiều người đang cười trên nỗi đau của mình. Bạn cảm thấy khổ sở, nhưng người khác lại chỉ xem đó là trò cười, thậm chí còn rêu rao cho cả thiên hạ cùng biết. Hậu quả là bạn không những mất mặt mà còn ảnh hưởng đến cuộc sống của con cái. Là người lớn tuổi, nhất định phải biết giấu kín chuyện riêng tư của gia đình, không phải là giả tạo mà là để giữ gìn hạnh phúc toàn gia. Nếu người khác có hỏi đến, hãy nhớ rằng cười trừ chính là câu trả lời hay nhất. 4. Không mong cầu. Ông Lâm chỉ có một cô con gái. Sau khi hai vợ chồng con kết hôn, họ đều ở nhà ông, nhưng con rể lại không hiếu thuận với ông. Ông mong muốn con rể sau này sẽ phụng dưỡng mình, quả là ảo huyền. Thế nhưng ông Lâm vẫn không cam tâm, cho rằng ngày trước đã chọn người ở rể thì tại sao lại không được hưởng phúc. Ông luôn gây áp lực cho con rể. Kết quả con rể tức giận, thường xuyên cãi nhau với con gái, khiến tình cảm vợ chồng rạn nứt, cuối cùng đã dẫn đến ly hôn. Thực ra con rể dù có tốt đến đâu cũng không phải là con trai ruột. Ngay cả là con rể rước cửa, nếu không phải là người bất hiếu, bạn cũng chẳng thể cưỡng ép. Thay vì ép buộc khiến mọi người đều khó xử, chi bằng tự dựa vào bản thân. Hãy cố gắng tích lũy cho mình một khoản tiền, chăm sóc và giữ gìn sức khỏe thật tốt. Đến lúc thực sự cần người giúp đỡ, bạn vẫn còn con gái. Con rể dù có tệ bạc đến đâu cũng không đến mức thấy chết mà không cứu. Đó mới là con đường đúng đắn. Nuôi con phòng già, nếu được là may mắn, còn không thì hãy tự dựa vào bản thân. Bất kỳ sự tôn trọng nào cũng đều xuất phát từ hai phía. Nếu không phải ai cũng nên cúi đầu khép nép, không phải ai cũng có quyền lên mặt dạy đời. Người già rồi, mối quan hệ với con dâu con rể, tốt hay xấu, cũng không phải là vấn đề quan trọng nhất. Quan trọng là gia đình con cái hạnh phúc, cuộc sống êm ấm là được. Đừng nên quá cầu toàn, quan trọng là bản thân phải biết tự trọng, biết yêu thương bản thân mình. Vậy nên việc duy trì mối quan hệ gia đình là cả một nghệ thuật.
đặc biệt là khi phải đối mặt với con dâu, con rể không tôn trọng mình. Giữ được bình tĩnh và sáng suốt là điều vô cùng quan trọng. Bằng cách áp dụng 4 chữ không nêu trên, chúng ta có thể tìm được cách ứng xử phù hợp, duy trì sự hòa thuận trong gia đình mà không cần phải nhún nhường hay to tiếng với con cái. Người già điều quan trọng nhất là giữ cho tâm hồn thanh thản và bình yên. Chỉ khi bản thân sống tốt, gia đình con cái mới yên ấm, hòa thuận, hạnh phúc được. Theo bạn, sau cả một đời cống hiến, liệu những người mẹ có xứng đáng nhận được sự yêu thương và quan tâm từ chính gia đình mà họ đã hy sinh? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn. Biết đâu câu chuyện của bạn sẽ là một lời nhắc nhở giúp người khác nhận ra giá trị của tình thân, sự quan tâm và lòng biết ơn dành cho những người mẹ trong cuộc sống này. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.